Hết vui. Mới đầu giỡn vui giờ hết vui rồi. Trời vô nó mát mẻ gì đâu á. Ăn ngồi. Cho anh xin 2 chai nước em ơi. Cho anh 2 chai nước. Trời. Dạ. Hả? Mất thiệt, mất giả. Ai biết được. Không, lúc đầu thì mắc cười. Không, đang vui đúng không? Đang trôn đang vui. Dạ kính chào quý khán giả. Comment với lại Nga xoài chua mới từ bên tiệm tiệm sầu riêng của Khương Dựa trở về. Chắc là quý vị các bạn đã theo xem 2 cái video trước đó. Chắc quý vị các bạn cũng thấy là mình là người bày trò. Một ngày trước khi đi Đắk Lắk, ngày mai là mình phải đi Đắk Lắk. Xong rồi cuối cùng là Trôn ổng đang vui, tự nhiên cái ổng ngồi nghe cú điện thoại xong ổng bị giật điện thoại luôn, hết vui luôn. Chắc ảnh lo lắm, đang lo cái cửa hàng xong rồi bị giật điện thoại nữa. Ừ, cũng sao nó trùng hợp vậy, đúng không? Thiệt, tự tình luôn chứ, đúng là nhiều khi người ta nói họa vô đơn chí, thiệt luôn. Nó đang xui tức đang xui là sợ bị mất mặt bằng, bị Việt kiều Indo về thu tóm. Kiều Indo về thu tóm. Tìm Khương Dừa không, hồi nãy anh nghe cái giọng ảnh là ảnh hoảng thật á. Mà hình như ảnh còn đang đứng ngoài đường, em nghe tiếng xe. Không, cái đoạn mà anh nghe là cái tiệm bị hoảng thật, là anh thấy ảnh ngồi anh cãi đó. Dạ. Ảnh ngồi anh cãi cái vụ ấy đó. Anh nói hợp đồng đã ký rồi, đâu phải là giống như mua cái bàn cái ghế gì đâu, là anh ngồi anh cãi đó. Anh tức á, anh vừa tức mà cái anh cũng vừa lo nữa, cho nên ảnh mới hớ hên vậy, đúng không? Chứ bình thường là mình nghe điện thoại mình tấp vô lề mình đứng mình nghe thì sao, chứ đâu có lý nào mà đang tự nhiên mới vừa gọi cú đó là nó giật ngay đúng cú đó. Còn cách nào gọi cho ảnh không, hỏi thăm anh. Ôi gọi. Bây giờ anh đang rối nữa, không biết đã khóa cái khóa tất cả cái lock out ra khỏi Facebook, ra khỏi mấy cái tài khoản chưa nữa, không biết nữa. Cái ảnh xài iPhone thì bảo mất iPhone thì nó vô hiệu hóa cái điện thoại này, em nghĩ chắc. Anh xài iPhone hả? Dạ. Em nhớ là thì anh xài iPhone. Chứ Samsung thì anh không biết làm sao rồi nha. Dạ. Anh có mất cái là nó vô hiệu hóa cái điện thoại. Mà nãy thấy cái Trang nói sao nó cũng tưởng thiệt đó, nó sợ thật á. Mà Trang nó thấy nó hối hận như thường. Thế nào cái clip mình Trang mình cũng bị fan của Khương Dừa. Sẽ bị fan của Khương Dừa ném đá tơi bời. Vui đó mà, cái gì đâu chứ, đâu có ai biết trước được. Anh nói mấy chuyện mất đồ, đúng không? Cái chuyện mất đồ là cái gì nó cũng là số đó. Số mất, anh nói bây giờ nếu cái lúc đó không phải anh gọi cho ảnh thì là vợ anh cũng gọi à. Nó cũng sẽ xui khiến như vợ anh gọi, hay là bạn gọi, hay là Trang, hay là sẽ cũng có những người nào gọi ảnh tại thời điểm đó, tại vì cái số nó đã như vậy rồi. Mà nhiều khi vợ anh gọi thì mất thì anh đâu có dám nói gì. Còn anh gọi nhiều khi vợ gọi mà mất không dám nói tiếng nào đâu nha bà con. Là sếp gọi cái mất cái là bắt đầu đổ thừa á. Khổ lắm. Nhưng mà cũng là mình cũng mới bớt vui chút đỉnh. Anh nghĩ cái tại anh chơi lúc mốt anh biết gì. Thì ý Trang nãy nó cũng nghĩ vậy đó. Trang giống như nó có nghĩ là mình đang có lỗi, là tại vì mình vì cái chuyện mình troll ảnh nên ảnh mới vậy, hiểu không? Nên ảnh phải nghe cái cuộc điện thoại đó. Rồi ảnh nghe cuộc điện thoại đó thì nó mới dẫn đến kết quả là bị cướp. Anh hay là anh hỏi thăm anh thử có gì. Để gọi chứ, chắc gọi. Chắc hình như anh đi chung với lại chị Tú. Mà giờ anh anh mất điện thoại cho nên chỉ gọi được cho ông Tú thôi à. Anh gọi thì Và số của Tú anh cũng không có, nó không có số của Tú nè. Có số của Tú không?
Tú hả? Dạ. 09 đây anh Văn, xin lỗi quên đọc đọc số điện thoại là Tú lại có một số fan hâm mộ. Mà có khi Tú nó cũng không có số anh nữa, anh không có số nó mà không biết có khi nó không có. Giọng của bà đó đúng giọng chính chủ, không biết có dính bản quyền nhạc không. Dạ alo. Ủa em, cái nhạc của em anh lỡ anh quay rồi có bị dính bản quyền không? Dạ alo. Cái nhạc cái điện thoại của em phải không, là giọng hát của em đúng không? Dạ không phải anh ơi. Chết anh rồi. Trời ơi, vậy là lát nó dính bản quyền của tôi sao? Có chút xíu không có đâu anh, không sao đâu. Hả? Xíu không sao. Chút xíu không sao hả? Chắc nha. Dạ. Không thì thôi để lát anh tính sau, để anh sẽ chế, anh sẽ dùng kỹ xảo, anh bỏ cái chuông điện thoại vô. Không sao. Ok. Nè anh hỏi nè, nói đùa chứ làm gì vui vậy? Dạ không, tự nhiên anh nói cái trời mới hết hồn em mới nhớ lại. Anh tưởng giọng hát của em không phải hả? Không phải giọng hát của em hả? Dạ giọng hát của em chưa thu kịp, em mượn giọng hát của bà chị em à. Hèn chi hay dễ sợ, làm anh cứ tưởng giọng hát của em. Nói đùa nè, anh hỏi nè. Rồi sao cái vụ điện thoại của anh Khương rồi đã đi khóa số rồi khóa các cái tài khoản lock out hết chưa? Dạ hồi nãy hai anh em mới vừa vô ngân hàng khóa tài khoản rồi mới bước ra nè, anh có ở đây nữa nè, kế bên em nè, vậy anh nói chuyện với anh Khương không anh? Nhưng mà thấy anh vui không á, quan trọng thấy anh có căng thẳng, anh nói chuyện với anh mất công. Hai thầy trò có lỡ có gì hai thầy trò lại nhăn nhó nữa. Em thấy cũng có buồn nữa anh, mà anh đơ à, cái mặt anh hồi đó giờ đơ em cũng không hiểu luôn. Dạ thôi chị anh nói. Thôi em chuyển điện thoại đi, anh hỏi thăm anh vài câu để mất công nó, để anh coi có gì tình hình sao ha, an ủi động viên một chút. Rồi. Dạ em nghe anh. Làm gì giọng em có vẻ hồ hởi quá vậy? Dạ. Mất điện thoại vui hả? Vui buồn đó. Rồi xong anh ở đang công ty, em đang ở đâu vậy? Đang ngoài tìm hả? Dạ em mới chạy lên khóa tài khoản ngân hàng rồi mới nói để không khóa YouTube rồi không khóa Facebook rồi cũng báo ấy cái điện thoại chuyển lại. Thôi nếu nó khóa hết vậy được rồi. Sợ nhất là mình không xử lý kịp, nó lấy thông tin cá nhân rồi kia rồi nó đi nó rút tiền. Mà tiền em thì em nhiều khi em để trong tài khoản em nhiều nữa. Cũng đâu có. Nhưng mà điện thoại cái điện thoại nó xài quen rồi tự nhiên nó xui xẻo. Điện thoại đó là điện thoại nào vậy? Cái điện thoại iPhone đó, iPhone X Max đó. iPhone X Max hả? Là xưa dữ vậy hả? Trời, quay YouTube giờ quay mà YouTuber 3 triệu mấy, gần 4 triệu follow mà phải đầu tư cái máy cho nó xịn chút chứ ông. Thì em quay chưa giờ đó. Thôi ý trời, cái này anh nghĩ là ý trời, coi như là bắt em phải coi như phải thay điện thoại, đổi điện thoại mới đó nha. Thôi nghĩ vậy đi cho vui đi, cho tích cực đi. Dạ biết nữa. Để em về đang về công ty lại nè anh. Ủa đang về luôn hả? Dạ. Thôi về đi rồi coi sao. Coi có gì đi. Còn không giờ không có điện thoại quay thì thôi nè, anh đưa bớt một cái của anh cũng được, có gì đâu. Anh đang xài, anh ở nhà anh còn dư một cái nữa. Dạ thôi em mua khác được sao đâu. Dạ. Cảm ơn anh. Rồi. Dạ. Ok vậy ha. Rồi. Dạ. Vậy nha. Chắc anh không giận lại đâu. Thì giận thì được sao, thì có giận cũng đâu có dám nói, đúng không? Nhưng mà anh nói em á, anh Khương là ảnh không phải dạng vừa đâu. Có khi là ảnh lại bày trò để nói em, chứ cái giọng này anh nghi lắm, cái giọng mà vui này là chắc có khi ổng bày trò, ổng mất điện thoại chưa chắc đã mất. Nhưng mà sao nãy mình không gọi số ảnh? Nhiều khi giờ mình phải gọi số điện thoại của ảnh mới biết được chứ, đúng không? Mà vừa
thấy lưu số điện thoại anh á, thì tức là anh hiện lên là nếu mà anh chơi mà anh không nghe đâu. Ừ. Không, nếu như mà ảnh bị mất số điện thoại thật thì tụi kia nó đâu có nghe đâu, đúng không? Nhưng lỡ anh còn cầm trên tay. Ừ. Ok, giờ gọi thử đi. Để em Ủa, tại bấy nói bà con nhiều cái tình huống nó thật sự luôn là không hiểu luôn. Anh đang đi đâu á? Anh đang đi ngân ấy vậy đó. Anh mà anh đi về. Để anh ok. Không, chắc chắn là mình gọi cái số ảnh anh lưu ở đâu trời, tao kiếm ra luôn này trời. Gọi từ suốt ngày gọi trên Face không à, thành ra là không phải gọi cái số máy mà điện thoại di động á mới. Dạ. Em tìm coi em có số ảnh không? Sao kỳ vậy ta, anh kiếm ra không ra số ảnh không ta? Lâu em có lưu. Chắc cái số này phải không? Rồi đúng rồi, rồi. Anh không nhớ, anh đâu có lưu, anh có gì anh lưu đâu anh nhớ. Có, trước anh có lưu số ảnh nhưng mà nè, có lưu nè, Dạ. đúng không? Mở loa lên nghe là biết liền. Cảm ơn quý khách đã gọi đến mạng Mobifone. Thuê bao quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được. Xin quý khách vui lòng gọi lại sau. Vậy là thằng cướp cũng kêu thằng kia nó khóa máy mà. The person you have called is not available at the moment. Vậy chắc mà vậy mất Try thiệt rồi. again later. Vậy là mất thiệt rồi. Mất thiệt mới khó. Thôi mà giờ anh khắc phục được rồi, cái vụ kia thì đỡ rồi. Để coi Anh định sao? định sao hả? Thì thôi anh cho anh lấy cái điện thoại cũ anh cho anh thôi. Còn không thì kiếm mua cho anh cái điện thoại nào cùi bắp giống như cái điện thoại của anh vậy. Anh quay được rồi. Cái điện thoại mới hơi bị xịn đó, Samsung Note 20 Ultra 5G, 20 mấy triệu đó. Hey. Mà nghĩ sáng mắc cười thiệt chứ vui thiệt. Việt Kiều Indo vui nhất là cái màn nói chuyện Việt Kiều Indo. Hello, tôi là Việt Kiều Indo. Tôi đang có nhu cầu mua lại cái cửa hàng của anh với giá 3 tỷ. Dứt khoát không bán, 3 tỷ không bán. Đó em phải muốn mắc hơn. Thôi vậy đi, lát nữa mình cứ tính vậy đi ha. Đó, thì ok. Chút xíu nữa mình lấy cái gì, nếu mà lát anh về thì anh cho anh cái anh này, anh lấy cái điện thoại này của anh cho anh xài đỡ. Anh về nhà anh còn cái nữa. Ủa đâu rồi? À, anh sang đang quay. Nè, mà còn thấy dễ thương không? Đó. Ốp lưng tiếng rao 4.0 nè. 150.000 cái nè. Ai mua ủng hộ nè cho comment nè. Ê. Ồ, anh tới. Stop. Ồ,